Có thể bạn chưa biết tiếng sóng kêu của các bản đồ này. Ở trong Valorant, mỗi khi có điểm hạ gục, tùy theo skin và mốc điểm hạ gục mà bạn có được, nó sẽ tạo ra cho bạn những âm thanh khác nhau. Đầu tiên là Sentinel Offline. Tiếp theo là Spectrum. One enemy remaining. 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 Và cuối cùng là Neo Frontier. Bạn còn biết bản đồ nào nữa không? Bình luận ở đây nhé. Và nhớ là xem livestream của tôi lúc 20 giờ hàng ngày nhé.